mang bình nước ra cho mẹ à? Đây mà tay mẹ bẩn quá, mẹ đang bóc vỏ ngoài này. Cho mẹ xem nào. Mẹ xem nào. Mẹ không buồn nhìn thấy mẹ ngồi ngoài này à? Nhìn thấy mẹ là cuốc cỏ cuốc đất ngoài này à? Mang bình nước này. Còn có tí nước thôi. Con uống không? À, con bỏ tay ra để mẹ đổ cho ít nước uống nào. Đây, mẹ uống đi. Này Tô Tây ơi. Tô Tây cầm bình nước ra kia ngồi đi cho sạch đi con. Đi đâu đấy? Ôi, bẩn hết chân mất hết tay rồi. Đây đâu nào. Đây ngồi đấy nhá. Để mẹ cuốc nước cho mày xong mẹ về nhá. Cho con về nhá. Rồi đấy nhá. Đi ra đi. Đi ra đi để mẹ cuốc đốt đất. Đi xuống đi con. Sợ ôm thu nè. Đâu, xuống đây mẹ xem nào. Mẹ cuốc đốt đất nào. Khổ quá, tí nữa mẹ cuốc vào đầu thôi đấy. Lên vai, lên vai. Lên vai đi. Rồi. Xong đúng này là sao rồi? Con ngồi đây con ạ. Gì đấy? Gọi đi về đi, đi về đi, đi về đi, không bật hết người rồi. Đi về đi. Đi. Nào, thế mẹ cất thuốc mẹ đưa đi về nào, đưa về nào. Ăn đi. Cái nắp của chai nước rồi con. Nắp đâu? Nắp đâu? Nắp của chai nước đâu? Đi. Về nhà mẹ lấy nước của uống nhé. Nước nhé. Rồi, uống không? Uống không? À, không uống nữa thì thôi nhá, mẹ cất nhá. Nóng lắm, ra vườn bình